Chào mọi người đã quay lại với kênh Thỏ đi thôi. Tóm tắt lại tập trước cho bạn nào mà chưa xem thì Thỏ và mọi người đã cùng nhau khám phá thành phố Sergei nằm ở ngoại ô Moscow để tham quan tu viện Chúa Ba Ngôi và tìm hiểu cuộc đời của Thánh Sergei, cùng trở về bảo tàng đồ chơi và hồi ức về câu chuyện đáng thương của những chủ nhân món đồ chơi ấy. Và tiếp theo đó chúng ta đã đến với điện Izmailovo đầy màu sắc, cũng đã gặp những người bạn Nga mến khách và lang thang ở khu chợ lưu niệm đồ cũ nổi tiếng ở Moscow. Và nếu bạn nào chưa xem có thể mở lại ủng hộ Thỏ nha. Còn ở tập này, tạm rời xa thủ đô Moscow, chúng ta sẽ đến với cố đô Saint Petersburg nhé. Chào buổi sáng cả nhà, mình vừa trả phòng khách sạn và hiện tại là đang có mặt ở ga Leningradsky. Mọi người thấy trời tối thui vậy thôi chứ đã là 8 giờ rưỡi sáng rồi. Và để di chuyển đến Saint Petersburg thì có nhiều phương tiện như là máy bay nè, đi xe, nhưng mà mình thấy là phương tiện mà tối ưu nhất và nhiều người lựa chọn nhất đó chính là tàu tốc hành Sapsan. Và để đi từ Moscow đến Saint Petersburg thì bằng tàu Sapsan thì ai cũng phải đến cái ga này hết. Tuy nhiên là mọi người hết sức lưu ý là cái nhà ga Leningradsky nằm ở một cái quảng trường mà người bản địa họ gọi vui là quảng trường 3 nhà ga, bởi vì nơi này có tới 3 nhà ga lớn nằm sát sàn sạt nhau luôn, bao gồm là nhà ga Leningradsky để đi Saint Petersburg hay là các tỉnh hướng Tây Bắc, nhà ga Yaroslavsky để đi hướng Bắc, Đông Bắc, Viễn Đông. Mà cái nhà ga này là tập trước mình có đi tàu từ chính cái ga này để đi Sergei, và cuối cùng là nhà ga Kazansky để đi hướng Nam, Đông Nam. Vì vậy mà để tránh bị đi nhầm ga thì mọi người nên đưa cái vé và hỏi các cô chú nhân viên ở đây, họ sẽ chỉ hướng đi cho bạn để đỡ mất thời gian. Và lúc mà Thỏ đi á thì cái ga Leningradsky này nè đang trong cái đợt sửa chữa trùng tu lớn, vì vậy mà cái tòa nhà chính á, đã đóng cửa và mình phải kéo vali đi vòng cái lối phụ rất là vất vả luôn. Đây là những cái tàu bình thường chứ không phải là những cái tàu nhanh sắp xanh. Giá vé thì sẽ rẻ hơn nhưng mà thời gian di chuyển khá là lâu, mất 10 tiếng để đến với Saint Petersburg, trong khi là cái tàu nhanh sắp xanh thì chỉ mất khoảng hơn 4 tiếng. Để biết chuyến tàu mình đi á, nằm ở cột nào thì các bạn có thể xem trên bảng điện tử. Vì mình đi trước khá là sớm nên là không có thấy được cái chuyến của mình nó hiện trên cái bảng điện tử, nên là mình có hỏi cái cô nhân viên thì cô ấy giải thích là tàu chỉ đến ga trước cái giờ khởi hành 40 phút và khi ấy thì cái bảng điện tử nó mới hiện lên cái số cột, nên là các bạn lưu ý vấn đề này ha. Vì ga tàu đang sửa chữa nên là đứng ngoài đây khá là lạnh luôn, tay cực kỳ buốt. Cuối cùng thì tàu cũng đến rồi, mọi người lên tàu với mình nha. Trước mỗi toa tàu thì sẽ có nhân viên soát vé. Các bạn chỉ cần đưa cái hộ chiếu, người ta sẽ nhập cái số hộ chiếu lên hệ thống để kiểm tra là xong. Tàu Sapsan thì có rất là nhiều loại hạng vé, từ hạng giá rẻ nè đến hạng thương gia, sẽ nằm ở mỗi cái toa tàu khác nhau. Với những cái vé giá rẻ thì thường có số lượng giới hạn và phải đặt rất là sớm. Như mình mua là vé hạng thấp nhất nhưng mà cực kỳ xịn sò luôn, có bàn ăn, có chỗ để treo đồ, ghế thì rất là êm ái. Và mỗi toa đều có chỗ để hành lý. Còn đây là toa căng tin, mọi người có thể đến toa này để mua đồ ăn hoặc là xin nước nóng miễn phí để nấu mì ly như mình nha. Vé tàu Sapsan lúc mà mình mua là khoảng 2,7 triệu khứ hồi, và mọi người có thể nhờ các bạn người Việt tại Nga ở các trang hội nhóm mua giúp nha. Bởi vì tình hình chiến sự nên là cái cổng thanh toán quốc tế hoàn toàn không khả dụng, vì vậy mà mọi người không có thể tự đặt mua vé trực tiếp được đâu. Tàu Sapsan thì lấy tên gọi là loài chim cát trong tiếng Nga, là loại chim bay nhanh nhất thế giới. Đây là tàu tốc hành, vận tốc của nó có khi á, là đạt lên đến 250 km/h và di chuyển quãng đường 700 km thì chỉ tốn hơn 4 tiếng. Ở Moscow thì hiện chưa có tuyết, nhưng mà dọc đường đi toàn là rừng bạch dương chìm trong tuyết trắng xóa với những ngôi nhà gỗ nhỏ xíu lướt qua, khung cảnh yên bình. Họ lắng ngắm cảnh một lúc rồi lăn ra ngủ lúc nào cũng không hay, và khúc này mình cũng đang bắt đầu bị sốt vì chắc có lẽ là đã bị cảm lạnh rồi. Ta-da! Và cuối cùng chúng ta đã đến với Saint Petersburg. Mình đã cảm thấy khá là hụt hẫng vì đi vào mùa đông nhưng mà lại không có thấy tuyết ở Moscow, và mình nghĩ là chắc là chuyến này đi là sẽ không có tuyết luôn, bởi vì nghe nói là năm nay tuyết đến muộn hơn mọi năm rất là nhiều. Nhưng mà tuyệt ca la vơi là Saint Petersburg đón mình bằng một cơn mưa tuyết nhỏ. Đây cũng là lần đầu tiên trong cuộc đời mình thấy tuyết rơi luôn. Lúc này thì tự nhiên thấy nhân phẩm của mình cũng không đến nỗi nào hen. Họ đang đợi để bắt taxi về
khách sạn, bạn nào mà chưa biết cách đặt taxi có thể xem lại tập 1 nha. Kể cho mọi người nghe về câu chuyện của anh tài xế taxi. Thì anh tài xế taxi này khá là dễ thương luôn, bởi vì cái định vị cổng của khách sạn trên app á, bị sai nên là không có đến được trước cửa khách sạn được. Nên là mình có nói với là anh là thôi anh cứ thả mình ở đây, mình sẽ đi bộ tới cổng là được. Nhưng mà ảnh không có chịu, và một hai là ảnh phải chở đến bằng được cái cổng chính khách sạn thì ảnh mới đồng ý. Nhưng mà cái việc đó sẽ làm mất công ảnh, là bởi vì ảnh phải quay đầu xe đi thêm một vòng nữa. Nhưng mà ảnh vẫn rất là vui vẻ và nhiệt tình. Đây là tổ hợp khách sạn tên là Valo Hotel City với nhiều tòa có tên gọi và giá cả khác nhau. Mình chọn tòa khách sạn Valo South thì mọi người có thể đặt các khách sạn trên app Zen Hotel có hệ thống thanh toán quốc tế luôn. Và mời mọi người khám phá căn phòng khách sạn mà mình đã chọn khi lưu trú tại Saint Petersburg lần này nhé. Một xí nữa mình sẽ bật mí cái giá phòng rất là bất ngờ cho mọi người luôn. Đây là phòng khách sạn nhưng mà được thiết kế theo mô hình của căn hộ mini studio. Bước vào phòng thì các bạn sẽ thấy khu vực bếp, có bếp điện từ, có bồn rửa, tủ lạnh mini, còn có cả máy rửa chén, lò vi sóng. Người ta còn trang bị đầy đủ vật dụng bếp như là nồi, chảo, dĩa, muỗng nĩa. Và đây là khu vực phòng ngủ rất là rộng với một cái giường king cỡ lớn, hệ thống tủ, tivi, khu vực ghế đọc sách cũng như là bàn ăn hoặc là có thể làm việc. Ở đây thì mọi người có thể nhìn thấy một cái góc view nằm xéo xéo bên kia. Còn đây là khu vực nhà tắm, nhà vệ sinh, và hầu hết toilet ở Nga thì sẽ theo cái kiểu châu Âu á, không có vòi xịt nên là hơi bất tiện. Còn đây là phòng tắm đứng, sẽ có cửa kính riêng ngăn cách để chống nước văng ra ngoài. Khách sạn cũng trang bị đầy đủ vật dụng cần thiết như là bàn chải, dầu gội, sữa tắm. Và tổng diện tích căn phòng sẽ là 23 m², rất là rộng rãi. Còn đây là khuôn viên của tổ hợp khách sạn này, với một căn phòng rộng rãi, hiện đại, đầy đủ tiện nghi như vậy mà có cái giá hết hồn luôn. Lúc mình đặt thì chỉ có 800.000 cho một đêm thôi, cực kỳ rẻ so với mặt bằng ở Saint Petersburg cũng như là ở Nga. Nên là bạn nào mà có đến Saint Petersburg có thể tham khảo cái tổ hợp khách sạn này nha. Và thêm một cái lý do để mình chọn khách sạn này chính là vì cái vị trí của nó. Khách sạn này nằm ngay cái trạm tàu điện ngầm, trạm xe buýt và trạm xe điện luôn. Trước khách sạn còn có một cái trung tâm thương mại có siêu thị trong đó. Và giờ mình sẽ qua cái siêu thị đó mua một ít đồ ăn về nấu ăn cho buổi tối ngày hôm nay. Mọi người thấy tuyết rơi có lãng mạn không? Nhưng mà đây là kiểu tuyết rơi dạng ẩm nước á, nên là đường xá thì rất là lầy lội và mình cảm thấy rất là dơ. Đây là siêu thị, mình cũng không biết đọc sao nữa, mình sẽ để tên ở đây cho mọi người nha. Thì siêu thị này là chuỗi siêu thị nổi tiếng ở Nga, có rất là nhiều cấp độ, từ dạng cửa hàng tạp hóa đến siêu thị hay là đại siêu thị. Mình thì hay gọi siêu thị này là cỏ 4 lá vì cái logo của nó trông giống như là cỏ 4 lá. Ở đây bán đầy đủ các mặt hàng. Một điểm đặc trưng ở siêu thị này mà mình thấy là phù hợp với những bạn mà du lịch tiết kiệm với ngân sách có giới hạn á, thì ở đây sẽ có những cái mặt hàng sử dụng trong ngày hay là cận đát á, thì sẽ được giảm giá nhiều, có khi là lên đến 50% luôn. Nói là cận đát vậy thôi chứ là cũng tầm cỡ 5 tới 7 ngày. Như là trái cây nè, rau quả, mọi người có thể mua về chế biến và ăn liền rất là tiết kiệm. Đối với những mặt hàng mà bán theo ký thì mọi người chỉ cần lấy và để lên cái cân, sau đó chọn cái sản phẩm đó. Nó sẽ tự nhả ra cái tem giá và phí nữa thì mình sẽ đem ra tính tiền sau. Ở Nga thì mình thấy rau quả tươi khá là đắt so với Việt Nam. Nhưng mà về mặt bằng chung ở các nước châu Âu á, thì giá khá là hợp lý, tương đối là rẻ hơn nhiều. Ở đây thì có bán cả menu Hàn Quốc nữa nè. Hàng nhập thì tất nhiên rồi, giá sẽ cao hơn rất là nhiều. Còn đây là quầy đồ nguội, xúc xích, giá cũng tương đối và cũng hay có giảm giá luôn. Quầy bánh mì thì có vô số loại luôn. Mọi người tới Nga thì nhớ thử bánh mì đen nha. Mình sẽ mua một vỉ trứng, sẽ là 10 quả trứng và có nhiều loại giá. Trung bình thì mình thấy là sẽ tầm 30.000 một vỉ. Như là vỉ mình đang cầm sẽ còn được giảm thêm 30% nữa, là chỉ còn đâu đó 20.000 cho 10 cái trứng. Mình thấy trứng ở Nga còn rẻ hơn cả ở Việt Nam. Họ sẽ đi mua thêm một chai dầu ăn nhỏ nữa. Bạn nào mà không có mang mì gói từ Việt Nam thì có thể ghé siêu thị mua luôn, bởi vì ở đây đủ loại mì, có cả omachi nè, hay là mì Hàn Quốc. Vì là hàng nhập nên là giá sẽ cao. Hoặc là các bạn có thể mua mì của Nga thì mình thấy giá rẻ hơn nhiều so với mì nhập khẩu. Nhưng mà mình
mình thấy ăn cũng hợp khẩu vị mà. Đi siêu thị xong thì chúng ta sẽ về nhà nấu ăn thôi. Và hôm nay Thỏ sẽ nấu mì Ý, nhưng mà theo kiểu là dã chiến nha mọi người. Có gì thì nấu đó thôi. Cái miếng jambon thịt nguội này khi nãy mà mình mua trong siêu thị là giảm giá còn khoảng 30.000 tiền Việt á, nên là mình lấy luôn. Mình sẽ cắt thành từng lát, xíu nữa bỏ vào ăn chung với mì. Và đây là nguyên nhân tại sao mà cái vỉ trứng này nó giảm giá sâu nè mọi người. Bởi vì có một cái trứng đã bị bể rồi. Nhưng mà không có sao, có 20.000 10 quả trứng thì cũng rẻ quá rồi. Mình sẽ cho một ít dầu ăn vào, đợi nóng chảo một xí rồi thì Thỏ sẽ cho xúc xích vào chiên. Xong rồi thì mình sẽ chiên trứng ăn thêm. Thì để có thêm đầy đủ chất thì Thỏ có mua thêm bịch rau salad. Mình xịt mayonnaise lên là có ngay cái đĩa salad rồi. Và đây là thành quả của mình. Mọi người ăn tối với Thỏ nha. Chào ngày mới mọi người, hôm nay sẽ là ngày đầu tiên mình khám phá thành phố Saint Petersburg. Đến với mỗi thành phố thì mọi người sẽ phải mua một cái thẻ giao thông khác nhau. Và sau khi dọc cái máy này một hồi thì mình không có thấy cái loại vé 5 ngày không giới hạn, nên là mình đã đến gặp nhân viên bán vé trực tiếp để mua. Bạn nào mà có ở lâu ngày thì có thể tham khảo cái loại vé không giới hạn này nha. Ở Moscow thì thẻ không giới hạn chỉ tối đa 3 ngày, nhưng mà ở Saint Petersburg thì được lên tới 5 ngày. Vì tối hôm qua mình đã sốt cả đêm, đến hôm nay thì vẫn chưa hết sốt. Tình trạng sức khỏe hiện tại là không có mấy khả quan. Mình có uống thuốc rồi nên là gắng gượng đi tiếp vì quá mê chơi. Khi đến cố đô Saint Petersburg, mọi người sẽ thấy rất nhiều tác phẩm nghệ thuật chân dung của Peter Đại Đế. Thì Saint Petersburg nằm ở phía tây nước Nga, trải dài trên vùng châu thổ sông Neva, ngay lối vào vịnh Phần Lan thuộc biển Baltic. Đây là thành phố lớn thứ hai của Nga và từng là thủ đô của đế quốc Nga trong hơn 2 thế kỷ, từ năm 1712 đến năm 1918. Thì chính Peter Đại Đế đã đích thân ra lệnh khởi công xây dựng thành phố này vào ngày 27 tháng 5 năm 1703 trên một cái vùng đầm lầy hoang vu. Sau khi Nga giành được vùng đất này từ tay Thụy Điển trong cuộc đại chiến Bắc Âu, thì Peter Đại Đế đã cho xây dựng Saint Petersburg ngay trên bờ biển Baltic để mở ra một cái cửa sổ nhìn ra phương Tây, tạo cái tuyến đường giao thương hàng hải trực tiếp và liên tục với châu Âu. Thì việc dời đô từ Moscow đến Saint Petersburg năm 1712 thể hiện cái quyết tâm xây trục nước Nga về hướng Tây. Ông đã ép toàn bộ hoàng gia, quý tộc và thương nhân phải bỏ Moscow để chuyển đến sống tại vùng đầm lầy lạnh lẽo này. Và công lao lớn nhất của ông không chỉ là lãnh thổ hay những cái cung điện nguyên Nga, mà việc là ông đã kéo cả nước Nga ra khỏi sự bảo thủ thời Trung Cổ và ép nó phải chuyển mình, học hỏi và vươn lên để trở thành một đế quốc hùng mạnh, đóng vai trò then chốt trên bàn cờ chính trị châu Âu. Và từ đó Saint Petersburg trở thành cố đô hoa lệ của đế quốc Nga suốt hơn 200 năm. Và điểm đến đầu tiên của chúng ta ở thành phố Saint Petersburg đó chính là nhà thờ Thánh Isaac. Thì nơi đây không chỉ là một công trình công giáo nổi tiếng của thành phố mà còn là một kỳ quan kỹ thuật, nghệ thuật vô giá biểu tượng cho sự huy hoàng của đế chế Nga thế kỷ 19. Nhà thờ Thánh Isaac hiện nay là phiên bản thứ tư, được xây dựng dưới thời Sa hoàng Alexander I bởi một cái kiến trúc sư người Pháp. Thì khi vị kiến trúc sư này bắt đầu phát thảo những cái bản vẽ đầu tiên cho phiên bản thứ tư của nhà thờ, thì một thầy bói đã đưa ra cái lời sấm truyền rợn người, đó chính là vị kiến trúc sư này sẽ phải qua đời ngay khi công trình này hoàn tất. Và người ta cho rằng là chính cái lời tiên tri này đã là một cái lý do để công trình này kéo dài đến 40 năm thì nó mới hoàn thành, trong khi là những cái công trình khác có quy mô tương tự thì chỉ mất khoảng 10 tới 20 năm. Và chắc là vì sợ cái lời sấm truyền này nên là vị kiến trúc sư này đã tỉ mỉ hay thậm chí là quá chậm chạp một cách có tính toán để kéo dài công trình này chăng. Thì vào ngày 30 tháng 5 năm 1858 thì nhà thờ này chính thức khánh thành. Thì chưa đến một tháng sau thì đúng là vị kiến trúc sư này đã đột ngột qua đời ở tuổi 72. Và cả thành phố Saint Petersburg lúc bấy giờ đều rúng động trước cái lời tiên tri này. Thì giá vé tham quan nhà thờ lúc mà Thỏ đi là 450 rup. Nhà thờ có chiều cao hơn 100 m, tương đương tòa nhà 30 tầng. Nó có sức chứa lên tới 14.000 người cùng một lúc. Thì bước vào bên trong các bạn sẽ choáng ngợp bởi cái sự xa xỉ đến từng chi tiết. Ở đây có hơn 40 loại đá quý và khoáng vật được sử dụng, bao gồm là đá xanh, đá khổng tước và các loại đá cẩm thạch đa sắc. Do là độ ẩm cao ở Saint Petersburg làm hỏng các bức bích họa, nên là các nghệ sĩ đã thay chúng bằng những cái bức tranh khảm đá mosaic cực kỳ tinh xảo. Tổng diện tích tranh khảm lên tới hơn 600 m². Mái vòm chính của tòa nhà được phủ bằng hơn 100 kg vàng nguyên chất. Trong Thế chiến thứ hai thì để tránh cái máy bay Đức
oanh tạc thì người dân đã phải sơn phủ một cái màu xám lên mái vòm để ngụy trang. Thì nền đất của Saint Petersburg vốn là vùng đầm lầy rất là yếu, thì để đỡ được khối lượng là 300.000 tấn của nhà thờ, kiến trúc sư đã cho đóng hơn 10.000 cọc gỗ thông đã được ngâm tẩm một cái chất gì đó đặc biệt xuống lòng đất. Và đây là một cái kỳ công xây dựng, người ta phải đợi nhiều năm để các cọc gỗ này nó lúng đều hết trước khi mà xây cái phần thân. Đến sau này, sau hơn 160 năm thì những cái chiếc cột gỗ này vẫn vững chắc nhờ nằm hoàn toàn trong cái môi trường ngập nước, không có oxy nên sẽ không có bị mục. Thì vào Thế chiến thứ hai, trong cuộc bao vây 900 ngày đêm, nhà thờ Thánh Isaac hầu như là không bị trúng bom trực tiếp, dù nó là một cái mục tiêu cực kỳ dễ nhận diện trên không. Nhưng mà cái lý do là các phi công Đức đã sử dụng cái mái vòm khổng lồ của nhà thờ như là một cái điểm mốc định vị để căn chỉnh đường bay và tọa độ pháo kích. Và nếu như là phá hủy nó thì họ sẽ mất đi cái la bàn quý giá nhất của mình. Nhận ra cái điều này thì chính quyền Xô Viết đã đem tất cả những báu vật từ các bảo tàng khác đến giấu dưới hầm của nhà thờ này. Nhờ đó hàng ngàn tác phẩm nghệ thuật vô giá đã sống sót qua chiến tranh. Một khía cạnh khác, nhà thờ này có tên Thánh Isaac vì cái vị thánh này được tôn kính cả bên Công giáo lẫn Chính thống giáo, và ngày 30 tháng 5 là ngày lễ kính nhớ Thánh Isaac trùng với ngày sinh nhật của Peter Đại Đế, nên là ông đã chọn một cái vị thánh hộ mệnh của ngày sinh mình làm vị thánh bảo trợ cho các công trình quan trọng nhất ở đây. Sau khi tham quan nhà thờ Thánh Isaac thì tụi mình quyết định là đi ăn trưa ở gần đây luôn. Thì đường phố ở Saint Petersburg mình thấy khá là khác biệt hoàn toàn với lại Moscow. Nó mang hơi hướng châu Âu rất là nhiều. Quán ăn trưa hôm nay là chuỗi cửa hàng thức ăn tự chọn Stolovoya số 1. Chuỗi này thì khá là nổi tiếng ở Saint Petersburg. Vì cũng đang là vào giờ ăn trưa nên là khá là đông mọi người xếp hàng. Các bạn chỉ cần là lấy cái khay và đẩy dọc theo các tủ kính, chỉ cái món ăn mình muốn và người ta sẽ lấy cho mình. Xong hết thì sẽ ra tính tiền một lần. Và mời mọi người ăn trưa với mình nha. Tổng phần ăn hôm nay của mình gần 1.000 rup. Thì họ thấy là cái mặt bằng giá ở Saint Petersburg nó sẽ rẻ hơn nhiều so với là thủ đô Moscow. Thì bình thường một cái phần ăn như thế này ở thủ đô sẽ tầm là 1.800 rup trở lên. Ăn trưa xong rồi thì tụi mình sẽ đến tham quan cung điện mùa đông, một cái địa điểm mà bất kỳ ai đến với Saint Petersburg cũng ghé đến dù chỉ là một lần. Các bạn nào mà có đến cung điện mùa đông thì nhớ là hãy kiểm tra cái giờ hoạt động nha, bởi vì tùy theo mùa sẽ có cái giờ khác nhau. Cung điện sẽ thường đóng cửa vào thứ Hai và mở cửa từ 11 giờ đến 16 giờ. Có vài bữa trong tuần thì sẽ đóng cửa muộn hơn là 8 giờ tối. Như là hôm nay mình đi là thứ Ba, sẽ đóng cửa vào 8 giờ tối. Nếu các bạn có lịch trình tham quan cung điện mùa đông thì lời khuyên chân thành của mình là mọi người hãy ăn trưa trước rồi hãy vào tham quan sau. Bởi vì cung điện mùa đông là tòa nhà chính trong quần thể Bảo tàng Quốc gia Hermitage, là bảo tàng lớn thứ hai trên thế giới, nên là khi mua vé vào cung điện cũng chính là vé vào bảo tàng Hermitage luôn. Và nếu các bạn có tham quan đến cái giờ đóng cửa đi chăng nữa thì cũng không thể nào hết được bảo tàng, nên là hãy chuẩn bị cho mình một cái bụng no trước. Nằm ngay giữa quảng trường cung điện chính là một cái tượng đài vươn thẳng lên bầu trời, đây chính là cái cột Alexander. Đây là một cái khối đá nguyên khối lớn nhất thế giới, nó cao tới 47,5 m và nặng gần 600 tấn. Điều khó tin nhất là cái chiếc cột khổng lồ này không hề được gắn vào bệ đỡ bằng bất kỳ một cái loại xi măng, đinh ốc hay là vật liệu kết dính nào. Nó đứng sừng sững ở đây suốt hơn 200 năm qua thuần túy dựa vào cái trọng lượng khủng khiếp của chính mình và bởi sự tính toán kỹ thuật hoàn hảo để tự cân bằng. Đây là một thiết kế của kiến trúc sư người Pháp, cái người mà đã xây dựng nhà thờ Thánh Isaac khi nãy mà chúng ta đã đi tham quan. Và nằm ở phía bên kia quảng trường đối diện trực tiếp với cung điện mùa đông là một cái tòa nhà có mặt tiền hình vòng cung màu vàng nhạt, đó chính là tòa nhà Bộ Tổng Tham mưu. Cung điện mùa đông là tư dinh chính thức của các sa hoàng Nga từ năm 1732 đến năm 1917. Phiên bản các bạn thấy ngày nay là công trình thứ tư, được thiết kế bởi kiến trúc sư thiên tài người Ý.
Màu xanh ngọc bích, điểm xuyến trắng và vàng hiện tại thật ra chỉ mới được sơn từ sau Thế chiến thứ hai. Trong lịch sử thì cung điện này từng có màu vàng nhạt, sau đó là màu đỏ sẫm và cả màu xám. Đây là cái khoảng sân trong. Xưa kia thì các cỗ xe ngựa mạ vàng của hoàng gia và khách khứa quý tộc đều dừng bánh tại đây. Để vào cung điện thì các bạn sẽ phải gửi áo khoác ngoài tại phòng gửi đồ. Đây là một cái nghi thức bắt buộc và thanh lịch tại bất kỳ một cái bảo tàng, nhà hát hay là nhà hàng nào ở Nga. Giá vé tham quan lúc mà thỏ đi sẽ là 700 rup một vé. Các bạn có thể mua trực tiếp tại quầy bán vé luôn. Lối vào chính của khách tham quan khi mà vào cung điện mùa đông cũng như là bảo tàng Hermitage đó chính là cầu thang Jordan. Thì cầu thang này được hoàn thành vào khoảng năm 1762 dưới thời nữ hoàng Elizabeth, con gái của Peter Đại Đế. Ban đầu cầu thang này được gọi là cầu thang đại sứ bởi vì lý do rất đơn giản. Đây là cái lối đi duy nhất dành cho các đại sứ, phái viên nước ngoài và hoàng thân quốc thích khi mà họ tiến vào hoàng cung để yết kiến sa hoàng. Mục đích của nó là dùng sự xa hoa để áp đảo tâm lý của các vị khách ngay từ những cái bước chân đầu tiên. Sau này thì nó được đổi tên thành cầu thang Jordan. Cái tên này bắt nguồn từ một cái nghi lễ tôn giáo thiêng liêng. Thì vào ngày lễ hiển linh ngày 19 tháng 1 hàng năm thì sa hoàng và hoàng gia sẽ đi từ các phòng nghi lễ bước xuống chiếc cầu thang này để tiến ra dòng sông Neva đang đóng băng bên ngoài. Tại đây thì họ thực hiện nghi thức là làm phép nước, tượng trưng cho sự kiện là Chúa Giêsu chịu phép rửa tội trên dòng sông Jordan. Trong trận đại hỏa hoạn lịch sử năm 1837 phá hủy gần như là toàn bộ bên trong cung điện mùa đông. Cầu thang Jordan cũng chìm trong biển lửa, nhưng mà tuy nhiên khi mà sa hoàng Nicholas I ra lệnh là phục dựng lại cung điện và đây là khu vực duy nhất trong cung điện giữ nguyên theo bản gốc, trong khi là các phòng khác được làm lại theo phong cách tân cổ điển. Cầu thang sẽ có hai cái gam màu chủ đạo là màu trắng và vàng. Toàn bộ các bậc thang, tay vịn và lan can đều được tạc từ loại đá cẩm thạch trắng cao cấp nhất nhập khẩu từ Ý. Hàng ngàn họa tiết đắp nổi uốn lượn hình vỏ sò, hoa lá, cành nguyệt quế bám dập theo các bức tường và khung cửa đều được dát vàng thật. Khi vào tham quan thì các bạn nhớ là ghé lấy cái bản đồ của bảo tàng để không bị đi lạc nha. Ở đây có hơn 3 triệu hiện vật với nhiều chủ đề khác nhau. Ở mỗi hiện vật đều có chú thích bằng tiếng Nga và tiếng Anh. Và người ta đã nói rằng là hiện nay nếu như bạn dành chọn 1 phút để ngắm nhìn mỗi hiện vật tại Hermitage trong 8 tiếng mỗi ngày thì bạn sẽ phải mất tới 17 năm cuộc đời và đi bộ suốt 24 cây thì mới có thể khám phá được hết bảo tàng này. Và khi đến đây các bạn đừng bỏ qua chiếc đồng hồ chim công này nha. Chiếc đồng hồ này là món quà vô giá của Thái công Potemkin người tình và cũng là cận thần quyền lực duy nhất của nữ hoàng Catherine Đại Đế, đặt làm riêng để tặng cho bà vào năm 1781. Điều kỳ diệu nhất là khác với hầu hết các cỗ máy cơ học từ thế kỷ 18 đã hỏng và phải thay thế linh kiện hiện đại thì cái đồng hồ chim công tại Hermitage vẫn hoạt động hoàn toàn bằng chính cái hệ thống cơ học nguyên bản suốt 240 năm qua. Đây là cái cỗ máy tự động kích thước lớn duy nhất trên thế giới từ thế kỷ 18 còn giữ được cái tình trạng hoạt động nguyên thủy. Thì để bảo vệ cái cỗ máy cổ kính này, người ta đã không có cho nó chạy liên tục. Ngày nay thì nó sẽ được lên dây cốt và biểu diễn vào những cái ngày đặc biệt. Nhiều thông tin cho rằng là cứ mỗi chiều thứ Tư đồng hồ này sẽ hoạt động, nhưng mà mình có tìm hiểu trên trang chính thức của bảo tàng thì không có thấy cái thông tin này. Nhưng mà không sao, nếu mà các bạn có đến vào những ngày bình thường thì mọi người có thể xem một màn hình chiếu toàn cảnh màn trình diễn tuyệt đẹp này ngay bên cạnh cái lồng kính. Các cửa sổ của cung điện cũng có thể nhìn xuống dòng sông Neva thơ mộng. Đây là bức tranh của Leonardo da Vinci. Trên toàn thế giới hiện nay chỉ còn khoảng hơn chưa tới 20 bức tranh được xác nhận là của Da Vinci và bảo tàng Hermitage sở hữu tới tận 2 bức. Đây là sảnh huy hiệu, là một trong những căn phòng sử dụng nhiều vàng nhất trong toàn bộ cung điện. Toàn bộ các hàng cột khổng lồ chạy dọc căn phòng, dãy ban công bao quanh trên cao và các họa tiết đắp nổi đều được dát vàng lá chói lọi để phô trương cái sự giàu có cũng như là quyền uy của hoàng gia.
Dù mọi người có xem bao nhiêu video trên màn ảnh đi chăng nữa thì tự mình bước chân qua những căn phòng này thì các bạn sẽ vẫn choáng ngợp thở trước cái độ lộng lẫy xa hoa ở đây. Và dù mọi người có xem bao nhiêu video trên màn ảnh đi chăng nữa thì khi tự mình bước chân qua những căn phòng này thì các bạn vẫn sẽ ngợp thở trước cái độ lộng lẫy xa hoa ở đây. Hơn 200 năm thăng trầm vinh quang của đế quốc Nga đang tua nhanh trước mắt mình. Phải tự mình đứng ở đây hít thở cái không khí vương giả này, chạm tay vào những cái khối vàng khối ngọc này thì mới thật sự hiểu như thế nào là sự vĩ đại của một đế chế. Còn đây là phòng ngai vàng nhỏ, thể hiện quyền lực hướng nội, khẳng định là tính chính thống của dòng tộc Romanov và xử lý các vấn đề nội bộ, ngoại giao ở cấp độ tinh tế. Ngược lại thì đây là phòng ngoại giao lớn, thể hiện quyền lực hướng ngoại, là nơi diễn ra các buổi thiết chiều chính thức, có sự tham gia của toàn bộ giới tinh hoa, quý tộc, tướng lĩnh, phô trương cho thế giới thấy một nước Nga vĩ đại. Hiện tại đã là 7 giờ rưỡi tối và 8 giờ thì bảo tàng sẽ chính thức đóng cửa. Tại thời điểm này thì mình cũng đã gục ngã bởi cái sự to lớn ở nơi đây. Phần vì sức khỏe hiện tại đang không có được tốt. Mình hiện vẫn còn đang bị sốt và cảm thấy rất là mệt. Một phần là chân mình đã rã rời khi mà chỉ đi trong cái bảo tàng này thôi. Như mình có nói lúc đầu là nếu như các bạn dành chọn 1 phút để ngắm nhìn mỗi hiện vật ở đây trong 8 tiếng một ngày thì các bạn sẽ phải mất tới 17 năm cuộc đời, tương đương là đi bộ suốt 24 cây số thì mới có thể khám phá được hết cái bảo tàng này. Vì vậy là mình xin phép kết thúc tập này ở đây. Cảm ơn mọi người đã dành thời gian xem đến tận đây. Trong tập tiếp theo mình đã xảy ra sự cố và phải vào bệnh viện. Hãy đón xem mình đã phải giải quyết những cái bất đồng ngôn ngữ và thủ tục hành chính ở bệnh viện cũng như là chi phí như thế nào nhé. Ngoài ra chúng ta sẽ tiếp tục hành trình 10 cảnh chùa, 10 cảnh cung điện với hành trình đi đến những cung điện mùa thu, cung điện mùa hè. Và nếu các bạn thấy video hữu ích, hãy cho mình một like, đăng ký kênh và để lại một comment bên dưới để tạo động lực cho mình nhé. Cảm ơn các bạn đã xem và nhớ bấm chuông để không bỏ lỡ tập tiếp theo của mình. Hả? Đi thôi!